chẳng đắm vào cái thường của cái không nội, chẳng đắm vào cái vô thường của cái không nội, chẳng đắm vào cái thường của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái vô thường của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái vui của cái không nội, chẳng đắm vào cái khổ của cái không nội, chẳng đắm vào cái vui của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái khổ của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái ngã của cái không nội, chẳng đắm vào cái vô ngã của cái không nội, chẳng đắm vào cái ngã của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh, chẳng đắm vào cái vô ngã của cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh.